Ngân sách mua PC như thế nào? Có nâng cấp về sau hay không? Hay muôn vàn thắc mắc khác cần được giải đáp. Và cùng tụi mình chuyển sang tập 2 của Gen Z tập build PC. Và sau khi đã xác định được nhu cầu thì chúng ta sẽ tiến hành bích cấu hình theo nhu cầu đó. Từ đoạn này sẽ phát sinh thêm là nếu các bạn không đủ kinh phí để xây dựng cấu hình đúng với nhu cầu của các bạn thì sao? Thì chúng ta sẽ có hai lựa chọn. Một là giảm giá cấu hình, hai là chúng ta có thể lựa chọn các option rẻ hơn nhưng cùng hiệu năng. Ví dụ như RAM cùng thông số nhưng chọn hãng khác rẻ hơn. Vega có cùng GPU nhưng các bạn có thể chọn bản 2 fan hoặc là những hãng phổ thông rẻ hơn. Chọn cây XRGB nhưng mà giá tốt hơn. Chọn tản nhiệt khí vừa đủ để cung cấp cho CPU, hoặc các bạn có thể chọn luôn tản tốc cũng được. Còn về chọn linh kiện cũ lướt thì cùng tụi mình tìm hiểu trong video tiếp theo nhé.